Nam Kana Song Kat Fan Kumbeteran Tera Group On, Song Group on Pond of the Minam Long, Chantha Khem Sang Lay, Nung Piasana Bumrin the Sang Lay Boxium Natani. Natani, you will be too creative, the Shum of your seam, your Mopra, how to use seam. Thus, it has seam and keep Brabra young mate. Seam and keep Brabra young mate. Chang không chụp nói tim đi cả pra sim nắng to give the impressions of being or doing something or understanding cứ dừng cho về việc đó ca chụp na bảo rom từ lừa vay mua để dừng phớ ơi nên vay mua để dừng ai vô đằng bàn máy chẳng bỏ ra là hạ đồ chi rồi cái anh chẳng á chắc cho mọi chuyện thì họ mới do you think what she is doing seems right to you ta nè cứ thà vay để niên cầm pung được phơi nữa cái đôi chỉ trăm trâu thế sầm nháp cầm đất bọn nè chẳng thế ta vay để niên cầm pung phơi nữa vì họ bây đôi chỉ trăm trâu ở sầm đào cầm đất nè khi dương dương đó cái chụp nắp vào trong từ mấy mũi đấy khi cầm pung được phơi chẳng nó pe nó cứ nó không coi sim nó dương ra be right đại vì chỉ côn niệm gì họ là adjective mà chỉ adjective chỉ côn niệm chỉ seems right to you seems right to you ta nè anh cứ thà trâu thế vay được niên cầm pung phơi nè thấy nhé chẳng vì chỉ adjective you seem so happy nè anh mơ tới đôi chia cái hạ đôi chia mơ tới hạ đôi chia seem nó về là cái nè anh mơ tới hạ đôi chia sờ bài chất mình tàn cái chân seem nó cần coi với chia adjective chỉ có nên làm việc so đấy việc cần chỉ adverb mũi rồi mình modify rồi mình phải chuyện này ơi happy đi thay sờ bài mình tàn thấy nhé nè anh mơ tới đôi chia sờ bài mình tàn you seem so happy the man sitting on the table over there seemed a rich guy. Bà rô mà nè đây cầm pung coi nó tóc khẳng nụ mà yên thằng bà rô mà nè đây cầm pung tên coi nó tóc khẳng nụ mà tới hạ bây đôi chuyện nhằm miền cái những chân nó cần coi sim nó bên cái dương ra niềm hoàng lệ họ là noun cái dương ra noun rich guy rich cái con chỉ adjective mới cái chuyện này ơi ôi mình luôn thằng quan chuyện nhằm miền chân cái bà rô đây cầm pung coi nó tóc đến nó mà tới hạ bây đôi chuyện nhằm miền mà nè thấy sim a rich guy chân sim nó về đến nơi cần coi sim nó cứ dựng đã niềm thì dựng hào thành nào nó và cái dòng đây cái hào thành nào nó sim a rich guy cha nó cứ sao để dựng đo đi impression chỉ chấm nạp rom rồi coi chia quay mới để dựng chuột dựng ai tầng bàn nhé what she told you seemed like a great idea to me vậy để niềm ban pram nè cái nhéสำหรับខ្ញុំវាហាក់បីដូចជាគំនិតដ៏ល្អមួយចឹងនៅពេលនេះគឺយើងយកពាក្យ sim like យកមកប្រើ sim នេះយើងថែម ed ដើម្បីបង្ហាញពីការនិយាយនៅក្នុងអតីតកាលគំនិតដែលបានយកឃើញក្នុងអតីតកាលមួយយើងប្រើពាក្យ sim like ហើយនៅខាងក្រោយ sim like ហ្នឹងយើងប្រើ noun យើងប្រើ noun ថានាម idea great នេះគ្រាន់តែជា adjective មួយបញ្ជាក់នេះមកឲ្យ idea ថា great idea គឺគំនិតដែលល្អមែនតើឃើញទេWhat she told you seemed like a great idea to me. ចឹងអ្វីដែលនាងបានប្រាប់អ្នកនោះសម្រាប់ខ្ញុំវិញវាហាក់បីដូចជាគំនិតមួយដ៏ល្អមែនតើចឹងនៅក្នុងក្រោយវាជានាងចឹងសម្រាប់ន័យនឹងដូចគ្នាអ្វីដែលយើងយល់ It seems that your daughter skills at public speaking. Okay. And it seems that នេះគឺយើងយកពាក្យ sim ហ្នឹងយកប្រើជាមួយ noun clause នេះមួយនេះបាទឃើញវាចាប់ដើមដោយពាក្យ that នេះ it seems that your daughter skills at public speaking អានេះថាខ្ញុំយល់ឃើញថាកូនស្រីរបស់អ្នកគឺជំនាញខាងការថ្លែងការណ៍ជាសាធារណៈឃើញទេចឹង sim នៅពេលនេះគឺជាការយល់ឃើញរបស់យើងហើយជាការយល់ឃើញរបស់យើងជាការផ្ដល់ចំណាប់អារម្មណ៍របស់យើងទៅដល់ប្រកែកខាង public speaking អូខេយើងប្រើ it seems that sim ហើយយើងដាក់ noun ដាក់ clause មួយនៅវិញក្រោយមក that clause ហ្នឹងមកវិញក្រោយមកហើយ it seems that sim នៅពេលនេះយើងថែម s ដោយសារ subject របស់វាជា third person it នេះ singular អញ្ចឹងគេថែម s នៅក្នុង present simple អញ្ចឹង it seems that your daughter skills at public speaking skill at ហ្នឹងជំនាញខាងស្អីមួយហ្នឹងហើយខ្ញុំយល់ថាកូនស្រីរបស់អ្នកហ្នឹងដូចជំនាញខាងការនិយាយថ្លែងការណ៍ជាសាធារណៈអញ្ចឹងយើងកំប្រែតាមពាក្យមួយយើងប្រែក្តោបបញ្យលន័យឲ្យត្រូវ
your team seems to know how to solve that issue well ក្រុមរបស់អ្នក sim នៅពេលនេះដូចគ្នាឃើញក្រុមវាតែមួយយើង sim ហ្នឹងគេថែម s ដើម្បីបញ្ជាក់ពី present simple ចឹងយើងប្រើពីក្រោយវាប្រើអីគេយើងប្រើ to infinitive គេហៅថាពាក្យ to នេះបូកជាមួយនឹង verb គេហៅថា to infinitive ឃើញ how to solve that issue well ដោះស្រាយបញ្ហានោះបានយ៉ាងល្អអញ្ចឹងមានន័យថាក្រុមរបស់អ្នកហាក់បីដូចជាដឹងនៅរបៀបដោះស្រាយបញ្ហានោះបានយ៉ាងល្អឃើញ seem to know ហាក់បីដូចជាដឹងនៅវិធីសាស្ត្រដោះស្រាយបញ្ហានោះបានយ៉ាងល្អបាទហ្នឹងគឺជាការប្រើប្រាស់ពាក្យ seem មួយដែលខ្ញុំចង់លើកយកមកនិយាយហ្នឹងគឺដើម្បី how to give the impression of being or doing something or understanding ឃើញទេការផ្ដល់ចំណាប់អារម្មណ៍ទៅលើអ្វីមួយដែលគេកំពុងធ្វើឬក៏ជាការយល់ឃើញរបស់យើងណាអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំបន្តទៅទៀតចូលមកហើយខាងនេះម្ដងបាទបងប្អូនបញ្យល់ឲ្យ comment សួរបាននៅពេលដែលខ្ញុំ post ទៅបាទយើងចំណុចមួយទៀតតើ sim ហ្នឹងគេប្រើដើម្បីអី to make what you say about your thoughts feelings or actions less strong គឺយើងប្រើ sim ហ្នឹងដើម្បីចង់បង្ហាញពីអ្វីមួយដែលយើងនិយាយហ្នឹងណាជាគំនិតក្តីជាអារម្មណ៍ក្តីជាសកម្មភាពក្តីហ្នឹងវា less strong វាអត់សូវប្រកបវិជ្ជាទេឃើញទេអត់សូវខ្លាំងទេគាត់ជាសកម្មស្មានឬក៏ប្រហែលអូខេ for example I seem to have left my driver license at home អញ្ចឹង sim នៅពេលណាដែលយើងចង់និយាយពីរឿងទាំងអស់ហ្នឹងប្រាប់គេនេះគឺយើងប្រើ sim បូកជាមួយនឹង to infinitive គឺ to verb to បូកជាមួយនឹង verb ឃើញទេ to បូកជាមួយនឹង verb អញ្ចឹង I seem to have left នេះគេហៅថា perfect infinitive present perfect infinitive នេះ I seem to have left my driver license at home ខ្ញុំប្រហែលជាឬក៏ខ្ញុំគិតថាខ្ញុំប្រហែលជាផ្លេចបានបើកបររបស់ខ្ញុំនៅផ្ទះហើយឃើញទេជិះប៉ុន្តែអត់ប្រកាសទេហៅ less strong អត់ប្រកាសទេប៉ុន្តែនៅក្នុងអារម្មណ៍របស់យើងប្រហែលជាផ្លេចនៅផ្ទះប៉ុន្តែជួនកាលមានផ្លេចនៅផ្ទះវាជួតាមផ្លូវឬក៏វានៅណាអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែ feeling របស់យើងអារម្មណ៍យើង feeling less strong ហ្នឹងអារម្មណ៍របស់យើងមិនសូវច្បាស់ថាខ្ញុំប្រហែលជាផ្លេចបានបើកបររបស់ខ្ញុំនៅផ្ទះ I seem to have left my driver license at home driver license បានបើកបរ one more I can't seem to get started today can't seem នៅពេលនេះយើងប្រើដូចអា seem នៅពេលនេះដូចគ្នាគេ seem បូកជាមួយនឹង to infinitive ជាមួយនឹង to បូកជាមួយនឹង verb អានេះគឺចង់បង្ហាញពីអ្វីមួយដែលយើងព្យាយាមអស់ពីសមត្ថភាពហើយប៉ុន្តែវានៅតែមិនអាចធ្វើបានណា I can't seem to get started today ខ្ញុំព្យាយាមហើយប៉ុន្តែដូចជាមិនអាចធ្វើការងារនឹងបានទេថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងចង់ថាយើងអាចអស់កម្លាំងយើងអាចអីមួយប៉ុន្តែមិនប្រកបទេជួនកាលយើងអាចធ្វើបានព្រោះប៉ុន្តែជាគំនិតរបស់យើងថាដូចជាមិនអាចធ្វើបានទេឃើញទេអារម្មណ៍របស់យើងឬដូចជាសកម្មភាពយើងដូចជាមិនអាចធ្វើបានទេវាដូចជាហៅថាប៉ុន្តែគាត់ជា feeling មួយ less strong អត់ប្រកបទេឃើញទេ I can't seem to get started today យើងថាខ្ញុំប្រឹងហើយប៉ុន្តែដូចជាមិនអាចធ្វើទៅរួចទេថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងនេះជាការប្រើប្រាស់មួយទៀតតាក់ទងនឹង thought អ្វីដែលយើងគិត feeling អារម្មណ៍របស់យើងឬសកម្មភាពអ្វីដែលយើងធ្វើប៉ុន្តែ less strong គឺវាអត់ប្រកបទេអត់កម្លាំងខ្លាំងទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហ្នឹងក៏គេយក sim យកមកប្រើប្រាស់ដែរឃើញទេអូខេ last one ចុងក្រោយគេ sim ហ្នឹងគេប្រើសម្ដីអី to suggest that something is true when you are not certain or when you want to be polite គឺជាការផ្ដល់ជាយោបល់លេខ1ជាការ suggest ជាការផ្ដល់ជាយោបល់លេខ1ដែលរឿងហ្នឹងគឺវាពិតយើងផ្ដល់យោបល់ហ្នឹងគឺយើងចង់ឲ្យបានអញ្ចឹងមែនប៉ុន្តែយើងអត់ប្រកាសអ្វីដែលយើងអត់ប្រកាសទេមិនដឹងថាទៅហ្នឹងគេធ្វើបានមិនបានទេឬមួយក៏យើងគ្រាន់តែជាការសម្ដែងការគួសមការគោរពរបស់យើងជាសំណើអីមួយជាការគោរពតែបានយើងអត់ដឹងទេណា example it would seem that we all agree អញ្ចឹងកាលណាយើងចង់និយាយពីរឿងទាំងអស់ហ្នឹងយើងចង់និយាយពីរឿងទាំងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវយក clear នេះយកមកប្រើ it would seem ហើយ plus ដាក់ that clause នេះមកយើងថែមពាក្យ that នេះមកហើយបូក sentence មួយនៅខាងក្រោយមកគេអញ្ចឹង it would seem that we all agree អញ្ចឹងគឺយើងមើលទៅថាម៉េចវាមិនច្បាស់ទេក៏ប៉ុន្តែយើងនិយាយដើម្បីទៅកាន់គេថាគេជឿឬមិនជឿខ្ញុំតើណាបើយើងគេថាបើតាមមើលពីអារម្មណ៍ឬក៏ទឹកមុខឬក៏ការនិយាយស្ដីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហាក់បីដូចជាអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺយល់ស្របទាំងអស់គ្នាហើយអ
chương là chỉ cá kết và dưới ngày cái bàn tay khi vô so mình vô so đang ngày bàn tay dương mơ tam tịch mục mơ tam cài bị ca mơ tam cài gì đấy cái hai bên đôi chia con từng mũ sọc nè mình chứ vô ở bên it would seem nó vô một trà đầm bay trong hai gì nữa nè it would seem that we all agree thấy nhé trong mơ tới hai bên đôi chỉ dưới từng ngọc nè nè cứ vô pro mai được nè thấy nhé năng mùi thiệt it seems only reasonable to ask students to buy a dictionary thấy nhé chân anh ấy dừng ở vô tầng vụ xím của dừng vô phần này dùng pra bàn này để clear đấy it seems only reasonable to ask students to buy dictionary chân người ta chúng vô tha đôi chỉ some have some hall mũi đại diện là some oi côn sa từng on cái tinh và chân nó cầm này mà các bạn dùng pra vào thấy nhé anh chứ cứ dừng chia sẻ nào bài polite mũi như cái dừng cái tha rư nó cứ bật cu là thời chân mình đã dừng mình ba tha ta kỳ thảo tinh như mình thảo tinh như một cái giang nát ta chia sẻ nào mùi chia giữa ball và dừng mùi it seems only reasonable to ask students to buy dictionary chẳng việc hai bên đôi chia rương mùi xăm rốt á để dừng na oi côn sát ngón bắt tinh và chân nó cầm làm các bạn dùng một ra màu và chẳng này đấyคือโกนวิดีโอใครมุ้ยได้ยืนยี่ยมปีการปราบปรามในเปียซิมchẳng mà bỏ vốn small lấy ai su comment này nó thêm về thêm post ở Facebook và YouTube bọc nhóm đấy đã bỏ vốn ai giờ su mà bàn ai giờ YouTube bọc nhóm nó được nhóm pra chu mày mới cho mà pra chu phương trong đấy nhóm pra chu mày mới đã thá và đã thaประพบចំណេះដឹងបងប្អូនចង់ណាបងប្អូនវាយវាមកណាខ្មែរយើងប្រភពចំណេះដឹងគឺយើងមានតាំងពីការរៀនភាសាអង់គ្លេសយើងមានតាំងពីការវីដេអូឃ្លីបខ្លីៗដែលបញ្យល់អំពីចំណេះដឹងខ្លីៗតិចតួចហើយយើងអាចមានជាវីដេអូបន្តទាក់ទងនឹងសង្គមឬរឿងអីហ្នឹងគឺនៅក្នុងនឹងទាំងអស់បាទខ្ញុំមានចែកជាលិសវាផ្សេងគ្នាខ្ញុំនឹងព្យាយាមធ្វើដើម្បីជាប្រយោជន៍សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាបាទបងប្អូនអាចចូលទៅមើលទៅហើយនឹងឲ្យជួយ subscribe ជួយ share ទៅតាមចំណងចិត្តដែលបងប្អូនមើលឃើញទៅតាមមានប្រយោជន៍សម្រាប់ខ្លួនឯងនិងសម្រាប់សង្គមបងប្អូនទាំងមូលយើងជួយបន្តចំណេះដឹងតគ្នាទៅជួយផ្សព្វផ្សាយបន្តគ្នាទៅបាទអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់តែត្រឹមនេះសូមអរគុណសូមថ្វាយបង្គំលានិងជម្រាបលា